Đây là phương pháp mình đã áp dụng cho những cây lan hồ điệp của mình. Ngâm cả chậu vào nước trong thời gian bao lâu và nó có tác dụng gì đối với cây lan hồ điệp. Mời các bạn xem chi tiết video cách mà mình đã áp dụng cho những cây lan hồ điệp để chúng luôn xanh tốt và luôn khỏe mạnh. Chào các bạn yêu hoa lan. Hôm nay Cuộc Sống Mật của mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách mà chăm sóc những cây lan hồ điệp để có những chiếc lá luôn xanh tốt, cứng cáp và bộ rễ luôn vươn dài. Đây các bạn. Luôn vươn dài và lá thì rất là cứng. Thì như các bạn cũng biết, chăm sóc lan hồ điệp nói dễ thì không dễ, nói khó thì cũng thật sự là không khó. Để cho những cây lan của chúng ta luôn xanh tốt và lá luôn thật là to thì nó bao gồm rất là nhiều cái yếu tố, bao gồm về nhiệt độ, độ ẩm nơi bạn sống, ánh nắng, phân bón và lượng nước tưới như thế nào để giúp cho cây lan của chúng ta luôn phát triển. Thì trước tiên mình mời mấy bạn quan sát thử một cây lan hồ điệp khỏe mạnh là nó như thế nào. Một cây lan hồ điệp khỏe mạnh nhất là mấy bạn nhìn thấy những chiếc lá của nó thật là xanh và rất là cứng, và đặc biệt là bộ rễ. Những cái đầu rễ non đó mấy bạn, nó vươn dài, nó vươn thật là dài, giống như cái bên đây. Đây, nó vươn dài ra để nó, với cái sự vươn dài này, với cái đầu xanh này thì cái rễ lan của chúng ta sẽ phát triển rất là mạnh. Đồng nghĩa với cái việc phát triển mạnh này thì nó sẽ cung cấp nhiều chất dinh dưỡng cho cây lan của chúng ta. Ở hiện tại trong cái vườn của mình thì không có những cây lan mà bị, nói chung là không có cây lan nào mà bị không tốt đó các bạn. Thì mình cũng xin diễn tả luôn ở đây ha. Nếu mà một cây lan á, nếu mà cây lan nhà bạn có dấu hiệu lá bị vàng, không xanh mướt và đặc biệt là lá bị mềm, bị nhăn, đầu rễ thì co vút lại, không được xanh tốt như thế này, co vút lại, thì đó là dấu hiệu của những cây lan không phát triển mạnh. Thì để chăm sóc những cây lan này luôn được xanh tốt và phát triển rất mạnh, hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách mà mình đã áp dụng như thế nào để cho những cây lan này phát triển cực mạnh. Thì cũng như lúc nãy mình đã chia sẻ cho các bạn, thì ngoài những cái yếu tố như nhiệt độ, độ ẩm trong không khí thì chúng ta không thể nào can thiệp được. Còn những cái yếu tố như ánh nắng, phân bón và lượng nước tưới như thế nào thì ba điều này chúng ta can thiệp được. Thì chúng ta sẽ xử lý như cây lan hồ điệp của chúng ta tốt nhất trong ba cái điều này để giúp nó luôn xanh tốt. Mình quên còn thêm một điều nữa đó là cái chậu để trồng lan hồ điệp. Mấy bạn nhất định phải trồng chậu và giá thể. Mấy bạn phải trồng trong những cái giá thể thật là thông thoáng. Chậu thì thoát nước tốt, không được động nước. Cái điều này thì chắc ai cũng biết rồi. Về lượng phân bón thì chúng ta nên sử dụng đều đặn 1 đến 2 tuần một lần. Sử dụng những loại phân bón yếu với hàm lượng vừa đủ hoặc là ít, đều đặn 1 đến 2 tuần một lần. Cây lan chúng ta sẽ tốt hơn thay vì sử dụng lượng phân bón đậm và không thường xuyên. Sử dụng lượng phân bón quá nhiều có thể dẫn đến cây lan của chúng ta bị thối nhụn bộ rễ, dẫn đến cây bị thối. Và điều thứ hai cũng rất quan trọng, đó là về cái ánh nắng. Ánh nắng thì chúng ta nên treo lan hồ điệp ở dưới những cái lớp lan hoặc là ở những cửa sổ, ban công có ánh nắng trung bình một ngày khoảng 1 đến 2 tiếng. Nếu mà che dưới lớp lan thì mấy bạn nên chọn những loại lan
che nắng giảm nắng khoảng 60%, thì điều đó sẽ giúp cho cây lan chúng ta luôn xanh tốt hơn, không bị cháy nắng. Đây là cái dấu hiệu cây lan bị cháy nắng. Cái này mình treo ở phía ngoài của cái lưới lan á, nó chiếu trực tiếp vào làm cho cái lá của chúng ta nó bị vàng ở những cái điểm nhô lên như thế này. Nhưng những ở mé trong thì vẫn luôn rất là tốt. Và một điều cực kỳ quan trọng nữa là cái vấn đề tưới nước cho cây lan của chúng ta. Hồ điệp khác với những loại lan khác, nó ưa ẩm nhưng không chịu được nhiệt động nước. Tốt nhất chúng ta nên tưới nước vào buổi sáng, nên xịt nước vào gốc và giá rễ, tránh xịt nước vào nách lá và nụ hoa. Nếu tưới nước vào buổi sáng thì các bạn có thể xịt thoải mái, nhưng đặc biệt lưu ý là buổi chiều tuyệt đối không được xịt vào nách lá, bởi vì lan hồ điệp nếu bị động nước trong nách lá này qua đêm thì rất dễ bị thối nhũng. Thì tưới nước tốt nhất một tuần thì mình áp dụng với một cái phương pháp rất là hay. Nếu các bạn trồng với số lượng ít thì có thể áp dụng với phương pháp này của mình. Nó vừa có thể rửa được những cái chất dinh dưỡng, phân diêm dư thừa trong giá thể, vừa bổ sung lượng nước rất đầy đủ cho cây lan của chúng ta. Đó là ngâm chậu lan vào nước. Thì hôm nay mình sẽ ngâm thử cho mấy bạn xem. Cây lan này là mình mới tưới lúc nãy, nhưng mà mình cũng sẽ ngâm luôn cho các bạn xem thử. Đối với phương pháp ngâm nước thì chúng ta nên áp dụng một tuần một lần. Nên chọn những thao nước có cái chiều cao của cái hành dày để chúng ta ngâm vừa chạm tới cái đáy của cây lan. Mấy bạn cho nguyên chậu lan vào, ngập tới cái giá thể, ngập tới cái gốc nha mấy bạn. Cái này thì mình cho nước hơi nhiều tí xíu, ngập tới cái gốc này đây. Và ngâm chậu lan của chúng ta trong vòng khoảng 5 phút, không nên ngâm quá lâu. Với 5 phút này thì những cái lông hút này nó sẽ nở ra và hút được rất nhiều nước. Và đồng thời với phương pháp ngâm nước này, những cái chất phân bón tồn động trong giá thể cũng sẽ được rửa sạch, sẽ giúp cho cái rễ lan của chúng ta phát triển rất là khỏe, không bị ảnh hưởng bởi những cái chất tồn dư trong giá thể. Sau khi ngâm nước được khoảng 5 phút, chúng ta nên treo lại vị trí bình thường. Để chậu lan thoát nước tốt, và đặc biệt là thông thoáng, sẽ không động nước trong cái chậu lan của chúng ta. Và đối với những chậu lan đã có hoa thì sau khi mấy bạn chơi hoa sắp tàn, mình lưu ý mấy bạn đây là sắp tàn, thì chúng ta nên cắt bỏ vòi hoa, không nên chừa lại những cái ngọn này. Nếu bạn trồng với số lượng nhiều thì bạn có thể chừa lại một hai cây để cho nó nhảy cái con trên cái ngọn hoa. Bởi vì sau khi hoa tàn thì cây, nếu mấy bạn để ngọn hoa này thì cây vẫn tập trung chất dinh dưỡng để nuôi ngọn hoa, làm cho cây chúng ta bị suy và kém phát triển. Chúng ta nên cắt bỏ thật sớm để cây tập trung chất dinh dưỡng nuôi lại cây, và sẽ cho ra một đợt hoa tiếp theo tốt và nhiều hoa như đợt ban đầu. Và trên đây là những cách mà cuộc sống thực mình đã áp dụng để chăm sóc những cây lan hồ điệp để có những chiếc lá luôn khỏe mạnh và luôn xanh tốt. Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình xin một like, một đăng ký kênh ủng hộ. Và các bạn có kinh nghiệm hoặc có ý kiến nào khác hay hơn, hãy bình luận phía dưới video.
để cho mình và các bạn mới tập chơi khác có thêm kinh nghiệm để chăm sóc cho những cây lan của chúng ta luôn xanh tốt và nở thật nhiều hoa. Chào tạm biệt mấy bạn. Hẹn gặp lại mấy bạn trong những video lần sau.